Nam Mô A Di Đà Phật. Tháng năm 18 rõ ràng, cùng sớm cuối làng, ai cũng cười reo. Xuân trần nhầm bụi nàng eo, gầm trong dân sự còn nghèo chữ tu. Hạ ngoan sanh chung ám u, Tây phương sắc lình dân du ở Nam Kỳ. Mượn nhầm một xác nhu mì, giảng dần sau tháng vậy thì xem sao. Rất buồn ba tánh biết bao, nàng nguy sập đến mà ngao du hoài. Viết nghe ra giảng nghe kệ bốn bài, giá từ trần thế lui hài bốn phi. An Nam phong qua lễ nghi, đời nay dân vật nghe bỏ đi nhớ chẳng dình. Mạng lo chế nhạo chống kình, chẳng toàn đạo đức mà dình thôn má hương. Ta đây dường thế như lương, cứu dần chẳng nề nắng sương lắm đầu. Sao trăng thầy tớ ở dài dầu, quyết cả lòng truyền nhà bán đau màu mà thôi. Bồng lai điên dài có ngồi, Tây phương cực lạc ở khung ngồi tòa sen. Từ bi ngọn đuốc mới nhen, giả như mở cửa mà then còn cầm. Dân tình say xế dập bầm, nào hai ta đã thương ngầm sanh linh. Xa trần ta mở oai thinh, đạo màu truyền pháp thần linh không hai. Trớ triều con tao thai lai, lối âm sắc linh nó đổi dài hỏi đi
đầu tâu trước Phật đàn. Lễ dân ngoan ngành sớm làng cử khôi. Đầu đuôi tâu lại khúc nuôi, một trăm mới đằng ối thôi nhớ mười người. Mang lo cao thấp ngào cười, bởi chừng trần hạ biến lời không lo. Di Đà nghe tấu buồn son, vạn dân ba tánh đắng đo nhiều bề. Làm sao cửa Phật giữa kề, hung sùng tàn ác khó nghe bề dài khuyên. Thầy khùng cho lại quá điên, khùng điên mấy tháng tình riêng ai ngờ. Tưởng xưa dấu cũ còn mờ, không lo tìm kiếm bến bờ mà nương. Nói cho bồn đạo đắng tường, dạy dân nào có gạt lường chi dân. Chim ô đà giữa cầu ngăn, người xưa trở gót mấy lần ai hay. Đời nay chưa vẹn thảo ngay, thì là khó thấy mặt mày người xưa. Dài đời nào quán nắng mưa, ước mong ba tánh sớm ươm tu hành. Đục trong bốn cuốn ngọn ngành, khuyên đời trao trẻ chữ lành cho xong. Nam mô A Di Đà Phật.